Không phải vô cớ mà tự nhiên đã ban tặng cho chúng ta một nụ cười như biểu hiện của một sự sức sống vui. Không phải chỉ có con người chúng ta mới biết mỉm cười, cây cối xanh tươi vươn lên vì chúng đang mỉm cười. Khi một cây xanh héo rũ, ta biết nó đang thiếu vắng nụ cười. Một bông hoa luôn mỉm cười trong quá trình tồn tại ngắn ngủi của nó, và chỉ từ bỏ nụ cười khi không còn giữ được nhựa sống để tươi nguyên. Thiên nhiên quanh ta tươi đẹp vì tất cả đều đang mỉm cười. Vạn vật đều đang tận hưởng cuộc sống theo cách tốt nhất. Chỉ có chúng ta là buông bỏ tự nhiên để chạy theo những tham vọng trong cuộc sống. Thay vì là tận hưởng nó, đã đến lúc ta phải học cách quay trở lại với tự nhiên nếu ta còn muốn giữ được nụ cười. Và chỉ khi đó, ta mới có thể cảm nhận được rằng hạnh phúc là một điều hoàn toàn có thật.